Nếu có một niềm tin đã tồn tại gần như tuyệt đối trong thế giới thể hình và thể thao suốt nhiều thập kỷ, thì đó là niềm tin này: muốn có cơ bắp, bạn phải ăn thịt. Từ phòng gym bình dân cho đến các sân khấu thể hình chuyên nghiệp, từ những buổi trò chuyện của người mới tập cho đến các bài viết trên mạng xã hội, thông điệp đó lặp đi lặp lại không ngừng. Protein động vật được xem như viên gạch không thể thay thế để xây dựng cơ bắp. Thịt, trứng, cá, sữa trở thành biểu tượng của sức mạnh, còn ăn chay thường bị gắn với hình ảnh gầy gò, thiếu lực và không phù hợp cho người tập luyện. Chính vì thế, khi câu hỏi ăn chay có xây dựng cơ bắp không được đặt ra, phản xạ đầu tiên của nhiều người không phải là suy nghĩ mà là phủ định. Không phải vì họ đã xem xét dữ liệu khoa học, mà vì niềm tin ấy đã ăn sâu đến mức trở thành điều hiển nhiên. Nhưng khoa học không vận hành bằng những điều hiển nhiên. Khoa học vận hành bằng bằng chứng, bằng sinh lý học và bằng những quy luật sinh học, không quan tâm đến niềm tin cá nhân hay thói quen văn hóa. Để trả lời một cách trung thực và chính xác câu hỏi ăn chay có xây dựng cơ bắp không, cần tạm gác lại những định kiến đã quen thuộc và quay về với câu hỏi cốt lõi hơn: cơ bắp thực sự cần gì để phát triển? Cơ bắp không phải là một khối vật chất thụ động được đắp thêm bằng thực phẩm. Đó là một mô sống liên tục bị phá vỡ và tái tạo. Quá trình phát triển cơ bắp hay hypertrophy là kết quả của sự cân bằng giữa tổn thương do tập luyện và khả năng phục hồi của cơ thể. Theo các tổng quan khoa học đăng tải trên PubMed và những tài liệu sinh lý học thể thao được công nhận rộng rãi, sự phát triển của cơ bắp phụ thuộc vào 4 yếu tố nền tảng: kích thích cơ học, năng lượng, protein và phục hồi. Kích thích cơ học đến từ tập luyện kháng lực. Khi cơ bắp phải chịu tải trọng vượt quá mức quen thuộc, các sợi cơ bị tổn thương vi mô. Đây không phải là điều xấu, mà chính là tín hiệu sinh học để cơ thể bắt đầu quá trình thích nghi. Tuy nhiên, tín hiệu này chỉ có ý nghĩa khi cơ thể có đủ năng lượng và nguyên liệu để sửa chữa và xây dựng lại mô cơ mạnh hơn trước. Năng lượng hay calo là yếu tố thường bị xem nhẹ. Trong điều kiện thiếu năng lượng, cơ thể ưu tiên duy trì các chức năng sống cơ bản, không ưu tiên xây dựng mô mới. Dù protein có đầy đủ đến đâu, nếu tổng năng lượng không đáp ứng, quá trình phát triển cơ bắp vẫn bị hạn chế. Đây là một trong những lý do quan trọng khiến nhiều người tập luyện chăm chỉ nhưng không thấy sự thay đổi rõ rệt. Protein là nguyên liệu trực tiếp để xây dựng cơ bắp. Protein được phân giải thành các amino acid, trong đó có những amino acid thiết yếu mà cơ thể không tự tổng hợp được. Những amino acid này tham gia vào quá trình tổng hợp protein cơ, muscle protein synthesis. Trong số đó, leucine được biết đến như một tín hiệu kích hoạt mạnh mẽ quá trình này. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhấn mạnh là cơ thể không nhìn thấy thịt hay đậu, mà chỉ nhận diện amino acid. Nhận diện amino acid không có nghĩa là mọi nguồn protein đều có giá trị sinh học như nhau. Trong khoa học dinh dưỡng, khái niệm này được gọi là chất lượng protein. Một thuật ngữ dùng để mô tả mức độ mà một nguồn protein có thể cung cấp đầy đủ và cân đối các amino acid thiết yếu, đồng thời được cơ thể tiêu hóa và sử dụng hiệu quả. Theo các hệ thống đánh giá, protein động vật xét trên trung bình thường đạt điểm cao hơn protein thực vật. Điều này không phải vì chúng tốt hơn về đạo đức, mà vì chúng có hồ sơ amino acid gần với nhu cầu sinh học của con người hơn. Đặc biệt là ở những amino acid có vai trò tín hiệu mạnh trong tăng trưởng cơ bắp như leucine, isoleucine và valine, nhóm amino acid chuỗi nhánh. Protein thực vật, ngược lại, thường có một hoặc hai amino acid ở mức thấp hơn nhu cầu sinh lý, khiến khả năng kích hoạt tối đa quá trình tổng hợp protein cơ bị giới hạn nếu chỉ sử dụng một nguồn đơn lẻ. Ngoài ra, cấu trúc của thực phẩm thực vật chứa nhiều chất xơ và hợp chất chống dinh dưỡng tự nhiên như phytate có thể làm giảm khả năng hấp thu một phần amino acid. Điều này không có nghĩa protein thực vật không đủ để xây cơ. Nó có nghĩa rằng cơ thể phải làm việc nhiều hơn để đạt cùng một tín hiệu tăng trưởng. Về mặt sinh học, đây chính là một dạng chi phí. Phải ăn nhiều hơn, phải kết hợp nhiều nguồn hơn và phải kiểm soát khẩu phần chặt chẽ hơn để đạt cùng một mức kích hoạt tăng trưởng cơ bắp so với protein động vật. Khoa học gọi đó không phải là sự kém hiệu quả, mà là khác biệt về hiệu suất sinh học. Yếu tố cuối cùng là phục hồi, bao gồm giấc ngủ, quản lý stress và môi trường nội tiết. Hormone tăng trưởng, testosterone, insulin và nhiều yếu tố sinh học khác đều tham gia vào quá trình tái tạo cơ. Nếu phục hồi kém, mọi nỗ lực từ tập luyện và dinh dưỡng đều không phát huy tối đa hiệu quả. Trong 4 yếu tố này, không có yếu tố nào yêu cầu protein phải đến từ nguồn động vật. Sinh lý học không ghi chú rằng amino acid từ thịt có giá trị cao hơn amino acid từ thực vật. Điều duy nhất sinh lý học quan tâm là số lượng, chất lượng và khả năng sử dụng của amino acid. Vậy vấn đề thực sự nằm ở đâu khi nói đến ăn chay và xây dựng cơ bắp? Câu trả lời nằm ở đặc điểm của protein thực vật, chứ không phải ở việc ăn chay tự thân. Các phân tích khoa học cho thấy protein thực vật so với protein động vật thường có một số khác biệt. Hàm lượng leucine trong nhiều nguồn protein thực vật thấp hơn.
độ tiêu hóa và khả năng hấp thu trung bình của protein thực vật có xu hướng thấp hơn do cấu trúc thực phẩm đi kèm. Và một số nguồn protein thực vật riêng lẻ có thể có amino acid giới hạn ở mức thấp hơn nhu cầu sinh lý. Những khác biệt này không đồng nghĩa với việc protein thực vật kém hiệu quả, chúng chỉ có nghĩa rằng ăn chay đòi hỏi sự hiểu biết và chủ động cao hơn. Trong khi một chế độ ăn có thịt có thể dễ dàng đạt đủ protein, ngay cả khi lựa chọn thực phẩm khá ngẫu nhiên, thì chế độ ăn chay cần sự phối hợp đa dạng các nguồn thực vật để đảm bảo cân bằng amino acid. Các nghiên cứu so sánh trực tiếp giữa người ăn chay và người ăn chế độ hỗn hợp cho thấy, khi tổng lượng protein và năng lượng được kiểm soát tương đương, mức độ tăng cơ không có sự khác biệt đáng kể. Điều này đã được ghi nhận trong nhiều nghiên cứu đăng trên PubMed, đặc biệt ở những đối tượng tập luyện kháng lực có kiểm soát dinh dưỡng. Điều này dẫn đến một kết luận quan trọng: ăn chay có thể xây dựng cơ bắp, nhưng không theo cách vô thức, nó không phù hợp với tư duy ăn lành mạnh là đủ. Ăn chay để phát triển cơ bắp đòi hỏi hiểu rõ nhu cầu protein, theo dõi lượng ăn vào, đảm bảo đủ năng lượng và kết hợp tập luyện phù hợp. Chính tại đây, một nghịch lý thú vị xuất hiện. Rất nhiều trường hợp được dùng để chứng minh rằng ăn chay không lên cơ thực chất không phản ánh giới hạn sinh học mà phản ánh sai lầm trong thực hành. Nhiều người ăn chay tiêu thụ lượng calo thấp hơn nhu cầu do cảm giác no nhanh từ chất xơ. Nhiều người ăn chay tập trung vào rau củ nhưng bỏ qua tổng protein. Và khi cơ bắp không phát triển, kết luận được đưa ra không phải là tôi thiếu năng lượng và protein, mà là ăn chay không hiệu quả. Khoa học không ủng hộ kết luận đó. Theo các tổ chức y tế và dinh dưỡng quốc tế, chế độ ăn thuần thực vật hoàn toàn có thể đáp ứng nhu cầu protein nếu được thiết kế hợp lý. Điều khác biệt nằm ở chỗ, ăn chay không cho phép sự tùy tiện. Nó yêu cầu kiến thức, kế hoạch và sự nhất quán. Khi đặt câu hỏi ăn chay có xây dựng cơ bắp không, điều quan trọng không phải là chọn phe mà là hiểu bối cảnh. Cơ bắp không được xây dựng bởi niềm tin, cũng không được xây dựng bởi cảm xúc hay đạo đức ăn uống. Cơ bắp được xây dựng bởi quy luật sinh học. Và những quy luật này không thay đổi chỉ vì nguồn protein khác nhau. Sự thật, khoa học trung thực là ăn chay có thể dẫn đến sự phát triển cơ bắp tương đương, nhưng con đường đó hẹp hơn, đòi hỏi sự chú ý cao hơn và ít chỗ cho sai lầm hơn. Điều này không làm ăn chay tốt hơn hay xấu hơn. Nó chỉ làm ăn chay trở thành một lựa chọn đòi hỏi trách nhiệm và hiểu biết. Cuối cùng, khi quay lại câu hỏi ban đầu, ăn chay có xây dựng cơ bắp không? Câu trả lời khoa học, không cảm tính, không cực đoan là có thể. Nhưng khả năng đó không đến từ việc loại bỏ thịt, mà đến từ việc hiểu rõ cơ thể, sinh lý học và những nguyên tắc nền tảng của phát triển cơ bắp. Nếu hiểu sai vấn đề, người ta sẽ tranh cãi không hồi kết về ăn chay hay ăn thịt. Nếu hiểu đúng vấn đề, người ta sẽ nhận ra rằng cơ bắp không đứng về phe nào, nó chỉ tuân theo sinh học. Nếu bạn quan tâm đến những kiến thức khoa học thật sự đằng sau tập luyện, dinh dưỡng và cơ thể con người, hãy đăng ký kênh để đồng hành cùng mình trong những nội dung tiếp theo. Nội dung trong video mang tính tham khảo khoa học, không thay thế tư vấn y tế cá nhân, không chẩn đoán và không hướng dẫn điều trị. Mọi thông tin được tổng hợp từ các tài liệu khoa học chính thống.